Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lớp chúng tôi có một học sinh mới chuyển trường đến. Hắn là một tên quái vật. Bất cứ khi nào và bất cứ nơi nào, hắn đều đeo khẩu trang và kính râm trên mặt. Chúng tôi hỏi hắn tại sao. Hắn nói với chúng tôi, khuôn mặt của chính mình khi còn nhỏ bị bỏng vì gặp hỏa hoạn. Sợ làm chúng tôi sợ, cho nên mới đeo khẩu trang và kính râm. Có thể là vì vậy, chủ nhiệm lớp sắp xếp cho hắn ngồi ở hàng cuối cùng của lớp học. Nhưng như vậy không phải càng không thể nhìn bảng đen sao? Lúc đầu chúng tôi không hiểu. Cho đến khi kết quả thi giữa kỳ được công bố, chúng tôi đều chốt lặng. Tên quái vật này thì đứng đầu cả lớp. Không đúng, thậm chí có thể nói là đứng đầu toàn trường. Bởi vì ngoài môn ngữ văn bị trừ 20 điểm, những môn khác đều là điểm tuyệt đối. Loại người này cho dù là ở hàng sau ôm bạn gái ngủ, chắc là giáo viên cũng sẽ không quan tâm đến hắn. Càng đừng nói đến đeo kính râm không nhìn rõ bảng đen. Sau khi thi xong, như mọi khi, tôi ngồi yên lặng học tập. Lúc này anh em Tốt Tiểu Thiên đột nhiên đến trước mặt tôi, bảo tôi dạy cho tên quái đản đó một bài học. Tôi hỏi cậu ấy nguyên nhân. Thì ra là sau khi tên quái nhân đó đến, lấy vị trí đầu tiên trong lớp. Tôi nhanh chóng khuyên và giải thích rằng thiên ngoại hữu thiên, nhân ngoại hữu nhân. Không thể vì vậy mà dạy dỗ những người giỏi hơn mình được. Nhưng cậu ấy từ chối hiểu. Cậu ấy đã quan sát tên quái vật đó nhiều ngày. Trong lớp không phải là đọc truyện tranh thì cũng là đọc tiểu thuyết. Thời trung học quan trọng như vậy còn đọc tiểu thuyết, truyện tranh. Không phải là đầu óc có vấn đề thì là tâm trí không bình thường. Người như vậy còn có thể thi đứng đầu cả lớp, chắc là gian lận rồi. Nghe thấy vậy, tôi hơi khó chịu. Không thuyết phục nữa, cứ để cậu ấy tự đi. Ngày mai là cuối tuần. Buổi chiều sau khi tan học tôi sẽ thu dọn đồ đạc, lên xe buýt về nhà. Bởi vì lần thi này lại là đếm ngược. Vì vậy, cuộc sống sau khi tôi về nhà không hề dễ dàng. Sau khi nhận được tiền sinh hoạt, tôi lại vội vã trở về trường học. Thứ hai, người đầu tiên đến lớp học. Tôi muốn hỏi người anh em Tốt Tiểu Thiên, chuyện gì đã xảy ra với tên quái vật đó? Tôi liếc nhìn chỗ ngồi của cậu ấy. Không có ai. Không nên. Điểm số của Tiểu Thiên luôn đứng đầu lớp. Mặc dù là đi một mình, nhưng Tiểu Thiên sẽ đến lớp học trước 6 giờ. Bây giờ là 6 giờ rưỡi rồi. Có lẽ là vì thi đứng hạng 2, tâm lý bùng nổ, mất ngủ, không dậy được. Tôi nghĩ vậy. Sau đó tiếp tục học. Nhưng cả ngày trôi qua, tôi không nhìn thấy bóng dáng của Tiểu Thiên. Mang theo nghi ngờ, tôi đến văn phòng hỏi chủ nhiệm lớp. Chủ nhiệm lớp đầu tiên là thở dài, sau đó nói với tôi, Tiểu Thiên gặp tai nạn xe hơi sau giờ học vào thứ 6 tuần trước. Bây giờ vẫn đang nằm viện. Thứ 6 tan học. Hôm đó Tiểu Thiên không phải đi dạy dỗ tên quái nhân kia sao? Sao có thể xảy ra tai nạn xe hơi? Tôi muốn hỏi thêm chi tiết. Nhưng giáo viên chủ nhiệm biết chỉ có vậy thôi. Chớp mắt 5 ngày trôi qua, lại là cuối tuần. Tuần này tôi không về nhà. Thay vào đó, tôi đến nhà Tiểu Thiên tìm cha mẹ cậu ấy. Khi tôi đến nhà Tiểu Thiên, bố cậu ấy vừa mới về. Trông chú ấy tiều tụy, dưới mắt có quầng thâm, dường như đã thức rất nhiều đêm. Tiểu Thiên là bạn của tôi từ nhỏ đến lớn. Chú ấy nhìn thấy tôi, nhanh chóng gọi tôi vào nhà. Sau đó kể cho tôi nghe về tình hình của Tiểu Thiên. Tuần trước sau khi Tiểu Thiên bị tai nạn xe hơi, đã được đưa đến bệnh viện để cấp cứu. Mạng đã cứu trở về, nhưng đến bây giờ người vẫn chưa tỉnh dậy. Chú nói Tiểu Thiên có thể biến thành người thực vật, không bao giờ thức dậy. Nghe thấy vậy, có một cơn đau nhói trong tim tôi. Tiểu Thiên nếu như không tỉnh lại, sau này ai sẽ chép bài tập về nhà cho tôi? Không, giờ không phải lúc nghĩ về chuyện này. Tôi lại hỏi chú, khi Tiểu Thiên xảy ra tai nạn xe hơi, bên cạnh cậu ấy có ai khác không? Đặc biệt là một học sinh đeo kính râm và khẩu trang.
hỏi câu hỏi này bởi vì tôi có một ý nghĩ khủng khiếp trong đầu. Chính là Tiểu Thiên sau khi dạy dỗ tên quái nhân kia xong, kẻ quái vật kia vừa tức giận liền đẩy Tiểu Thiên vào dòng xe cộ. Nhưng chú lại lắc đầu, nói đó là một con đường vắng vẻ, rất ít người qua lại, cũng không có camera giám sát. Nói xong, dường như nghĩ ra điều gì đó, bắt đầu khóc. Ý tưởng kẻ quái vật là kẻ giết người, tôi cũng không dám nói ra, không có bằng chứng nào cả. Sau khi tạm biệt cha của Tiểu Thiên, tôi đã trở lại trường học. 2 ngày nữa là thứ Hai, sau giờ học, tôi gọi tên quái vật đang chuẩn bị về nhà lại. Tôi hỏi hắn, thứ Sáu hôm đó, Tiểu Thiên có đi tìm hắn không? Hắn nói với tôi là có tìm. Sau đó bắt đầu hỏi lại tôi, Tiểu Thiên có xảy ra chuyện gì không? Nhiều ngày không đến trường. Tôi không trả lời, mà là tiếp tục hỏi hắn, ngày hôm đó sau khi Tiểu Thiên tìm hắn, có chuyện gì xảy ra không? Kẻ quái vật đột nhiên im lặng, nhưng không trả lời, cứ nhìn tôi như vậy. Mặc dù tôi không nhìn thấy vẻ mặt của hắn, nhưng tôi luôn cảm thấy hắn đang khiêu khích tôi. Cuối cùng tôi không thể không hét lên, Tiểu Thiên không thể vô cớ xảy ra tai nạn xe hơi, là cậu. Sau đó tôi tiến lên và muốn đánh hắn. Nhưng điều tôi không ngờ là sức mạnh của hắn lớn lạ thường, chớp mắt đã hất văng tôi ra. Chuyển động mạnh, khiến kính râm của hắn rơi khỏi mặt. Khi tôi nhìn thấy khuôn mặt của hắn dưới kính râm, toàn thân tôi đều sợ hãi. Nơi vốn là vị trí của hai mắt, lại chỉ có một vùng da trơn bóng. Lúc này các bạn học trong lớp đã đi hết rồi. Kẻ quái vật dường như có chút thiếu kiên nhẫn đi về phía tôi, sau đó tháo khẩu trang trên mặt ra. Hắn không chỉ không có mắt, ngay cả mũi miệng cũng không có. Tôi sợ hãi lùi lại, giọng nói run rẩy cảnh báo hắn, đừng lại đây, nếu qua đây tôi sẽ mách giáo viên. Tên quái vật đó cuối cùng cũng dừng lại, sau đó chuẩn bị rời đi. Hắn đã cảnh báo tôi trước khi rời đi, đừng nói những gì mà cậu đã nhìn thấy hôm nay, nếu không cậu sẽ thực sự hối hận. Hammer. Một thời gian dài sau ngày đó, tôi không dám làm phiền tên quái đản đó nữa. Tôi không nói với ai về việc hắn không có mặt. Hoặc là đã nói rồi, người khác cũng chỉ có thể coi như tôi đang bịa chuyện. Thời gian sắp đến kỳ nghỉ hè rồi. Tôi muốn tận dụng thời gian đến bệnh viện thăm Tiểu Thiên đã biến thành người thực vật. Nhưng đến nhà Tiểu Thiên, thấy dưới nhà họ đầy cảnh sát. Có cảnh sát chặn tôi không vào được, cho nên cũng không biết có chuyện gì đã xảy ra. Nhiều ngày sau, tin tức đưa tin Tiểu Thiên đã chết trong một nhà kho bỏ hoang ở ngoại ông. Bị phân xác, dùng dao cạo hết thịt trên người. Khi cảnh sát tìm thấy, thi thể của cậu ấy chỉ còn lại một bộ xương. Trên màn hình giám sát là rất nhiều người mặc đồng phục y tá, đeo thêm khẩu trang. Khi đó bố mẹ Tiểu Thiên không có ở nhà, lén mang Tiểu Thiên đi. Tiểu Thiên trở thành người thực vật, cả khu phố đều biết, cho nên không ai nghi ngờ hành xấu của họ. Bảo vệ còn chủ động mở cửa cho họ. Tiểu Thiên cứ như vậy bị mang đi. Về phần Tiểu Thiên vì sao lại ở nhà mà không ở bệnh viện, tôi cũng không biết cho đến sau này. Là bởi vì cha mẹ của Tiểu Thiên để cung cấp cho Tiểu Thiên một môi trường học tập tốt hơn, mua một căn nhà ở khu học tránh, không còn tiền dư thừa nữa, mà viện phí của Tiểu Thiên lại cao, cho nên chỉ có thể đưa cậu ấy về nhà. Và chính vì điều này, cũng cho người xấu có sẵn cơ hội. Mùa hè trôi qua, đối với việc điều tra kẻ sát nhân giết Tiểu Thiên, cảnh sát vẫn chưa có tiến triển gì. Mặc dù nhà kho đó có rất nhiều DNA của kẻ giết người, nhưng họ vẫn không thể xác định được thông tin chính xác của hung thủ. Trở lại trường học, nhìn chỗ ngồi trống của Tiểu Thiên, tôi không thể không cảm thấy một chút cô đơn. Đó từng là người anh em tốt của tôi, nhưng bây giờ lại chỉ có thể cách xa nhau. Hơn nữa còn chết không rõ ràng. Buồn quá. Tôi nhìn về phía vị trí của tên quái nhân kia.
Lúc này tôi mới phát hiện, tên khốn đó cũng không đến trường. Sau khi giáo viên vào lớp, để tôi đi lấy đồ trong ngăn kéo của gã quái vật, đóng gói và vứt đi, nói tên quái vật đó đã chuyển trường rồi sẽ không đến nữa. Tôi đến chỗ ngồi của hắn để dọn dẹp. Lúc này một bài kiểm tra đã thu hút sự chú ý của tôi. Đó là bài kiểm tra ngữ văn trong kỳ thi giữa kỳ của học kỳ trước. Tôi nhớ hắn bị trừ 20 điểm của phần làm văn, cho nên mới không đạt được toàn bộ điểm tuyệt đối của môn học. Tôi tò mò mở bài viết của hắn ra. Đó là một bài văn lấy thịt làm chủ đề. Nhưng trên bảng trả lời của tên quái vật lại toàn viết chữ chay. Tôi không ngờ hắn lại là người ăn chay. Tôi không nhịn được cười. Nhưng cũng chỉ cười. Quay lại chỗ ngồi, tôi muốn bắt đầu học tập thật tốt từ học kỳ này. Nhưng vô tình tôi lại lấy ra thứ còn tốt đẹp hơn. Đây là một cuốn tiểu thuyết về một vụ giết người bí ẩn. Bây giờ tôi đang nhìn thấy vụ án giết người vì cùng nhau ăn thịt. Pháp y bên trong nói, người ăn thịt người sẽ dẫn đến cơ thể bị co lại ở một số khía cạnh, thậm chí biến mất. Cảnh sát có thể thông qua hướng này tìm kiếm hung thủ. Đợi đã, người ăn thịt người sẽ khiến cơ thể biến mất một phần nào đó. Điều này không thể không nhớ đến gã quái vật không mặt. Có lẽ nào hắn cũng là vì ăn thịt người quá nhiều, khiến cho mắt, mũi, miệng trên mặt đều biến mất. Nhưng hắn không phải là một người ăn chay sao? Không, đó có thể chỉ là một phản đoán có thể gây nhầm lẫn cho người khác. Hắn cố ý viết như vậy. Không, vẫn không đúng. Những thứ này được viết trong bài văn, sẽ không ai quan tâm. Có lẽ đó là những gì hắn thực sự nghĩ. Hắn thực sự là một người ăn chay. Nhưng thức ăn chay mà hắn ăn là người thực vật. Nghĩ đến đây, tôi đột nhiên sáng tỏ. Da đầu tê dại. Cuối cùng tôi cũng hiểu. Khi cảnh sát tìm thấy thi thể của Tiểu Thiên trong nhà kho bò hoang, tại sao chỉ còn lại xương? Là vì họ biến thành người thực vật. Ăn hết rồi. Nếu mục đích của họ là ăn thịt người thực vật, vậy vụ tai nạn xe hơi khiến Tiểu Thiên trở thành người thực vật cũng là do họ gây ra. Đúng vậy, hôm đó đúng lúc Tiểu Thiên đi tìm tên quái nhân kia, rồi thảm kịch xảy ra. Nhất định là thế. Nghĩ đến đây cuối cùng tôi cũng không nhịn được, bất chấp sự cản trở của giáo viên mà chạy ra khỏi lớp. Và ngay khi tôi chạy ra khỏi cổng trường để đến đồn cảnh sát, một chiếc xe màu đen dừng lại trước mặt tôi. Mấy người từ trên xuống đánh tôi bất tỉnh. Khi tôi thức dậy đã bị trói vào một cái ghế. Và một con quái vật không mặt đứng ngay trước mặt tôi. Chính cậu đã biến Tiểu Thiên thành người thực vật, sau đó rớt và ăn thịt cậu ấy, có phải không? Ôi, tôi là thiên tính vạn tính cũng không tính ra được. Một học sinh dở tệ như cậu lại có thể đoán ra mọi chuyện chúng tôi đã làm. Nếu không phải hôm đó cậu muốn đánh tôi có thể sẽ không để cậu vào mắt. Và cậu cũng sẽ không xuất hiện ở đây. Cậu đã thừa nhận rồi. Tôi nói cho cậu biết, giờ đầu thú vẫn còn kịp. Không kịp rồi. Cái gì? Số người mà tôi đã ăn thịt trong những năm qua, bắn tôi 10 lần cũng không đủ. Những lời này khiến tôi không nói nên lời. Một thời gian dài sau đó, quái vật không mặt đang kể cho tôi nghe toàn bộ câu chuyện. Chuyện gì đã xảy ra? Hóa ra họ thực sự đã thèm muốn Tiểu Thiên từ lâu rồi. Nhưng cha mẹ của Tiểu Thiên đã bảo vệ cậu ấy rất tốt, không có cơ hội ra tay. Cho đến ngày đó, Tiểu Thiên chủ động đến tìm hắn. Chỉ trong vài phút, họ đã tính toán tất cả. Nhưng không giới hạn ở mức độ cũ và mới của xe, khối lượng quán tính, sức kéo và chiều cao và cân nặng của Tiểu Thiên. Có điểm bất thường nào trên đường gần đó không? Ví dụ như đá lồi lên. Cuối cùng, với tốc độ xe hoàn hảo, thời gian phanh, sau khi để Tiểu Thiên bị đâm bay, gây tổn thương đầu ở góc độ sức mạnh đã xác minh, trở thành người thực vật. Bất kỳ điểm nào ở giữa có sai lầm
đều sẽ ảnh hưởng đến kết quả cuối cùng. Những gì xảy ra sau đó không khác nhiều so với dự đoán của tôi. Sau khi họ mang Tiểu Thiên đã biến thành người thực vật đi, cắt hết thịt trên người của cậu ấy, sau đó bảo quản và từ từ thưởng thức. Nhà kho đó để lại rất nhiều DNA. Cảnh sát vẫn không thể tìm thấy họ. Theo lời tên quái nhân kia nói, họ ăn thịt quá nhiều người, cơ thể đã dung hợp DNA của vô số người. Vì vậy, cảnh sát không thể tìm thấy họ. Ngay cả khi cảnh sát vô tình điều tra ra, bên trong cảnh sát còn có ông bảo vệ. Căn bản không thể để cảnh sát tiếp tục điều tra được. Sao các người lại ăn thịt người? Các người đều là ma quỷ. Khi nói câu này, tôi đã có chút bất lực rồi. Tưởng tôi biết mình xác chót rồi. Nếu không cậu nghĩ thế giới này, tại sao lại có nhiều thiên tài như vậy? Nghĩa là sao? Nhiều năm trước, nhóm của chúng tôi đã phát hiện ra người ăn thịt người có thể khiến người đó đạt được khả năng nổi bật nhất của người bị ăn. Biết game cộng điểm không? Tôi ăn thịt Tiểu Thiên thì sẽ có được trí thông minh của cậu ấy. Điểm thông minh, ăn người thực vật từ nhỏ thì tốt nhất. Bởi vì tất cả những gì họ có thể làm là suy nghĩ. Đó là lý do tại sao. Đó là lý do chúng tôi biến Tiểu Thiên thành người thực vật. Đồ súc vật, các người làm như vậy sẽ bị trời phạt. Tên quái vật kia cười nói. Ha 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 ha. Trời phạt. Tôi đã chịu rồi. Cậu nhìn xem, tôi không có ngũ quan. Ăn thịt người phải có một cái giá nào đó. Vậy tôi hỏi cậu, cậu có muốn làm một con quái vật như vậy không? Nghĩa là sao? Tham gia với chúng tôi, trở thành thiên tài như chúng tôi, ăn thịt người cùng các cậu. Đúng vậy, cậu là một học sinh nghèo. Chắc chắn chưa từng trải qua cảm giác trên vạn người phải không? Tin tôi đi, một khi cậu nếm thử, cậu sẽ không thể dừng lại. Nhưng trở thành thiên tài cũng có cái giá của nó. Có thể giống tôi, mất mắt, mũi, miệng. Có thể mất một số ngón chân. Hoặc có thể là 2 viên bi nhỏ ở dưới. Nhưng nó sẽ không lấy mạng cậu đâu. Cậu nói cái quái gì thế? Nếu cậu không chọn trở thành như tôi, thì sẽ trở thành miếng mồi ngon trong miệng thú. Sẽ trở thành mồi cho cá. Bởi vì thịt của cậu căn bản không xứng cho chúng tôi ăn. Nhưng nếu cậu chọn tham gia với chúng tôi, cậu không chỉ có thể tiếp tục sống, mà còn có thể trở thành thiên tài không một trong vạn. Cuộc sống của cậu từ đây sẽ trở nên hạnh phúc. Tôi tham gia cái đầu mày á. Tôi không muốn nói nhảm với cậu nữa. Thời gian kéo dài lâu như vậy, cảnh sát chắc đã đến. Cảnh sát gì? Lúc này, một người mặc áo khoác trắng xông vào phòng. Không được, bên ngoài tòa nhà đều là cảnh sát. Chúng ta đã bị bao vây. Làm sao có thể như vậy? Cậu quên mất cậu vừa nói gì rồi sao? Sẽ luôn có cảnh sát vô tình điều tra ra các người sao? Thực ra trước đó, cảnh sát điều tra ra các người nên đã đến tìm tôi. Điều mà họ điều tra ra còn nhiều hơn những gì tôi biết. Lúc đó tôi vẫn còn bối rối. Cho đến sáng nay khi tôi nhận ra, hiểu ra tất cả. Sau khi rời khỏi lớp học, tôi lập tức gọi cho cảnh sát đó. Thời gian ngắn như vậy, cậu đã liên hệ với cảnh sát bằng cách nào? Cậu không phải học sinh giờ à? Chắc ông không biết rồi. Điện thoại di động của chúng tôi đều là mang theo bên người phải không? Nhưng khi chúng tôi xét người cậu, không tìm thấy điện thoại di động. Vậy làm thế nào để xe cảnh sát xác định vị trí của cậu được? Thực ra tôi cũng đang gọi điện thoại, lúc mới biết có thiết bị định vị trên điện thoại của tôi. Sau đó, theo hướng dẫn của chú cảnh sát,
Bây giờ thiết bị định vị đó đang ở trong bụng tôi. Xem ra các người đều là thiên tài lỗi thời rồi. Cũng không giỏi lắm đâu. Ừ. Người lạ không mặt bị tôi làm cho nói không nên lời. Tức giận rời khỏi phòng. Sau khi làm tất cả những điều này, tôi thấy nhẹ nhõm. Mọi chuyện nên kết thúc rồi. Tiểu Thiên, cậu ở trên trời có thể yên tâm. Một thời gian ngắn sau, một cảnh sát già với một kẻ quái vật không mặt đến căn phòng tôi đang ở. Nhìn thấy cảnh sát, tôi lập tức kêu cứu. Chú cảnh sát, giúp tôi cởi trói. Thiết bị định vị đó vẫn còn trong bụng tôi. Nhưng thay vì bảo vệ cho tôi, viên cảnh sát đó đã không cởi trói giúp, mà còn nhìn tôi với vẻ mặt khinh miệt và nói: Thái Tử Khôn, đây là cậu học sinh trung học mà cậu đã nói đến sao? Đúng rồi. Suýt nữa thì bị thứ ớt ơ này dọa chết khiếp. Cho các người ăn nhiều người như vậy cũng lãng phí. Cẩn thận hơn đi. Vâng, sĩ quan Lục. Sau này chúng tôi sẽ chú ý hơn. Viên cảnh sát kia nói xong quay người chuẩn bị rời đi. Đúng rồi, lần sau có hàng tốt nhớ để lại cho tôi một phần nhé. Nhất định. Cái này nghĩa là sao? Ôi, thật đáng tiếc. Cậu quên tôi đã nói rồi à? Chúng tôi có ông bảo vệ bên trong cảnh sát mà. Thật ngại quá. Tôi ban đầu vì ngại cậu là bạn cùng lớp, muốn giữ mạng cậu lại. Nhưng bây giờ, họ lại muốn để tôi làm thịt cậu.